Một người vợ sống chung dưới một mái nhà với chồng mình, nhưng đã nửa tháng liền không nói với nhau một lời. Chỉ vì người chồng là một kẻ ngu hiểu đến mức thái quá. Khi tôi cưới Đàm Trúc Mặc, anh ấy nói sẽ đối xử tốt với tôi, không để tôi phải chịu ấm ức. Hôm nay nếu không có mọi người khuyên can, tôi chắc chắn đã bị hai cha con họ đánh chết rồi. Tôi đến làng này đã được vài năm. Những năm qua, tôi luôn cung kính và hiếu thuận với bố mẹ chồng. Chưa bao giờ có một lời oán trách. Lần này là bà nội đã ném con gái tôi đi. Tôi bị ép buộc đến mức phải cầm dao để chống lại bà. Nếu không thì tôi chắc chắn sẽ không làm vậy. Thực sự tôi đã bị dồn vào đường cùng. Cuộc sống ở nhà họ Đàm, tôi không thể chịu đựng thêm nữa. Đội trưởng à, anh hãy giúp tôi muốn ly hôn. Căn nhà này ban đầu cũng là do đội phân cho tôi. Tôi thả đi ăn xin nuôi con. Cũng không muốn chịu khổ ở nhà họ Đàm thêm nữa. Lâm Lai Đệ càng khóc càng chân thật. Giả vờ như sắp quỳ xuống, Hoàng Vĩ vội vàng đỡ lấy cô ấy. Lai Đệ đừng quỳ. Có gì thì từ từ nói. Ở đây không ai dám đánh cô đâu. Tôi sẽ đứng ra bảo vệ cô. Đàm Trúc Mặc chăm chú nhìn vào ngực Lâm Lai Đệ. Cảm giác như bị ai đó bất ngờ giáng một đòn mạnh. Cô ấy thực sự muốn ly hôn sao? Ánh mắt của anh ta chăm chú nhìn Lâm Lai Đệ. Anh muốn nhìn thấu cô ấy, nhưng lại phát hiện ra rằng đột nhiên anh không còn hiểu cô ấy nữa. Cuối tuần, đây là lỗi của các người. Lai Đệ là đứa trẻ biểu hiện tốt nhất trong số các chi nhánh quản lý. Bình thường cô ấy rất hiếu thuận với hai ông bà. Lần này đúng là bà nội đã sai. Dù là cháu trai hay cháu gái, đều là con người cả mà. Sao có thể tùy tiện bỏ đi như vậy? Lai Đệ là một người mẹ. Bỏ rơi con cái của cô ấy chẳng khác nào giết cô ấy. Ngay cả hổ cũng biết bảo vệ con mình. Huống hồ là con người. Nếu các người đánh Lai Đệ vì chuyện này, thì tôi phải nghiêm túc nói chuyện với các người rồi đấy. Thật thú vị. Đội trưởng, anh hiểu lầm rồi. Tôi đâu có đánh cô ấy. Làm sao tôi có thể đánh cô ấy chứ? Tôi đến đây chỉ để thăm cháu. Thuận tiện hòa giải mối quan hệ. Dù sao cũng là người một nhà. Tôi cũng không muốn mọi việc trở nên căng thẳng. Đúng vậy. Tất nhiên là đúng rồi. Anh nghĩ một ông già như tôi có thể đánh ai chứ? Thân hình này chỉ đủ để nhìn thôi. Không còn sức lực nữa rồi. Sức lực còn không bằng một nửa của Lai Đệ. Ông ấy giả vờ cười thân thiện với Lâm Lai Đệ. Lai Đệ bị dọa sợ. Đừng sợ, tôi đến đây là để cô nghỉ ngơi sau khi sinh cho tốt. Mẹ cô nhất thời hồ đồ mới làm ra chuyện như vậy. Tôi biết cô cảm thấy không thoải mái. Nhưng dù sao chúng ta vẫn là người một nhà. Cô hãy bình tĩnh lại. Tôi đến đây chỉ để nói những điều này. Lai Đệ, đừng nghĩ quá nhiều. Đàm Hữu Quý không còn răng hàm để cắn nữa. Những lời này khiến ông ta tức giận vô cùng. Nhưng bề ngoài vẫn phải giả vờ là một người cha chồng hiền lành. Ông ta hoàn toàn không ngờ rằng Lâm Lai Đệ vốn ngốc nghếch này đã học được cách suy tính. Cô ấy thậm chí còn gọi đội trưởng đến. Cuối tuần, chuyện của cậu là thế nào? Hãy sống tốt cuộc sống của mình. Trong đội của chúng ta có bao nhiêu người đàn ông ghen tị với cậu vì có một người vợ tốt. Cậu không biết đâu. Lai Đệ đang trong thời kỳ hậu sản, tâm trạng dễ dao động. Ai cưới vợ mà không mong muốn sống hạnh phúc? Người đàn ông cần có lòng khoan dung lớn hơn. Đừng chấp nhặt với phụ nữ. Huống hồ là vợ của mình. Đàm Trúc Mặc không phải là người giỏi bộc lộ cảm xúc của mình. Cho dù Lâm Lai Đệ hiểu lầm và nghĩ rằng anh cùng Đàm Hữu Quý định đánh cô ấy, anh cũng không thèm biện minh cho bản thân dù chỉ một câu. Hàng xóm xung quanh lại khuyên thêm vài câu. Lâm Lai Đệ vốn không định ly hôn lúc này. Cô ấy muốn trả lại tất cả những đau khổ mà cô đã chịu cho gia đình đáng ghét này. Trời đã tối rồi, tôi phải về nấu cơm cho Tiểu Đông ăn. May mắn, con đi rửa bát đi. May mắn vào chơi với em gái. Đã may mắn nhìn trái nhìn phải, ánh mắt đầy khó xử. Rồi nhìn sang Lâm Lai Đệ, trong lòng lo lắng vô cùng. Đi rửa bát đi. May mắn lại đây. Đàm Trúc Mặc hít một hơi thật sâu. Cố gắng chịu đựng cơn đau dữ dội ở tự mình dọn bát đổ đi rửa. Ban ngày cô ấy làm việc ở đội sản xuất. Tâm trạng bất an, bị ngã xuống mương và làm tổn thương. Nếu không phải vì thực sự đau đến mức không chịu nổi, anh ta sẽ không để may mắn đi rửa bát. Sau khi Đàm Trúc Mặc rửa xong bát, cuối cùng vẫn không kìm nén được, chủ động đến phòng Lâm Lai Đệ. Lưng tôi đau, cô xoa bóp giúp tôi. Đàm Trúc Mặc hạ thấp cái tôi của mình, chủ động tạo cơ hội cho Lâm Lai Đệ xuống thang. Lâm Lai Đệ thậm chí không buồn nhấc mí mắt lên. Hôm nay anh ta thậm chí còn dẫn theo Đàm Hữu Quý định đánh cô. Ban đầu tôi còn nghĩ sẽ vì mặt mũi của 4 đứa con gái mà dạy dỗ Đàm Trúc Mặc, nhưng bây giờ nhìn lại, hoàn toàn không cần thiết nữa. Lai Đệ, hôm nay tôi bị ngã xuống mương. Dạo này bận rộn quá, sao không chết luôn đi? Giọng điệu lạnh lùng và độc ác, dường như đã hận anh ta tận xương tủy. Ánh mắt Đàm Trúc Mặc rung lên, mi tâm nhíu chặt, nhìn chằm chằm Lâm Lai Đệ trong một phút. Lâm Lai Đệ vẫn không buồn nhấc mí mắt lên. Trái tim Đàm Trúc Mặc bị tổn thương. Một lúc sau, anh tự giễu cợt bản thân, khóe miệng nở một nụ cười chua chát. Quay trở về phòng đối diện. Kể từ khi Lâm Lai Đệ nói câu đó, hai người họ hoàn toàn rơi vào mối quan hệ vợ chồng lạnh nhạt. Liên tục một tuần, không hề nói với nhau một lời nào.
Đàm lão đại và Đàm lão tam được thả ra từ đồn công an. Hai người vừa về đến nhà lại lao vào đánh nhau. Đàm Hữu Quý vất vả lắm mới tách được hai người ra. Đàm Xuất Tiền, cậu cút ra khỏi đây cho tôi. Sau này không được bước chân vào đây nửa bước. Căn nhà này có một nửa là của tôi. Muốn tôi ra ngoài ở cũng được, nhưng phải bồi thường tiền cho tôi, hoặc là đưa cho tôi một nửa căn nhà. Tôi cho bà cái đâu. Cậu có mặt mũi nào mà tranh nhà với tôi? Đây là nợ của cậu với tôi. Các người tưởng tôi chết rồi hay sao? Tất cả im miệng hết cho tôi. Đàm Trúc Mặc đứng một bên không nói gì. Một bên là anh cả, một bên là em út. Anh ta đứng về phía ai cũng không ổn. Ba nói nên xử lý tên tạp chủng này thế nào? Thôi được, chuyện đã xảy ra thế này. Hai anh em các cậu thực sự không thể sống chung dưới một mái nhà nữa. Lão đại, cậu đổi chỗ với lão nhị, Trúc Mặc chuyển đến ở với chúng tôi. Còn cậu thì dẫn gia đình đến nhà Trúc Mặc. Như vậy mọi người đều bình yên vô sự. Đàm Trúc Mặc giật mình. Căn nhà của anh tuy ban đầu là chuồng heo cải tạo, nhưng hiện tại cũng sạch sẽ gọn gàng. Lâm Lai Đệ hiện đang lạnh chiến với anh, động chút là đòi đuổi anh ra ngoài. Làm sao có thể đồng ý đổi chỗ ở với nhà lão đại? Như vậy không được. Lai Đệ và mẹ đã có mâu thuẫn. Sống chung chỉ là mâu thuẫn thêm trầm trọng. Tôi thấy cô ấy sẽ không ký giấy tha thứ cho mẹ đâu. Việc này tôi cũng không mong chờ cô ấy. Cậu hãy ly hôn với cô ấy, tên khốn kiếp đó. Mãi mãi đừng bước vào cửa nhà họ Đàm nữa. Đàm Hữu Quý thấy Đàm Trúc Mặc có vẻ không muốn, giận đến mức toàn thân run lên. Ý cậu là gì? Cậu có phải không muốn ly hôn không? Đàm Trúc Mặc không nói gì. Anh ta chưa bao giờ nghĩ đến chuyện ly hôn, mặc dù vợ không hoàn hảo, nhưng cũng có thể sống tạm qua ngày. Đàm Trúc Mặc, nếu cậu còn có lương tâm, trong lòng còn có cha không? Phụ nữ như vậy tuyệt đối không thể giữ. Cậu, nếu cậu muốn một người phụ nữ điên cuồng cầm dao chém người bất cứ lúc nào, thì cậu không còn coi tôi là cha nữa sao? Ngày xưa, tôi và mẹ cậu đã phải cắt vỏ cây để nuôi cậu ăn học. Anh trai và em trai cậu đều không được học, chỉ lo cho cậu thôi. Nếu biết cậu vô ơn như vậy, tôi đã sớm không nuôi cậu nữa rồi. Kiến thức cậu học được đều vào bụng chó rồi sao? Đàm Trúc Mặc không phản bác. Dù anh ta biết rõ ràng, ngày xưa không phải cha mẹ không muốn cho anh cả và anh ba học, mà là chính họ không muốn học. Vì cha mẹ đã lo cho anh ta học hành, anh ta luôn mang lòng biết ơn, bình thường đều cố gắng chiều theo cha mẹ. Kết hôn 10 năm nhưng không sinh được con trai. Cha chồng độc ác ép con trai ly hôn, bề ngoài tỏ ra yêu thương nhưng thực chất muốn chiếm đoạt căn nhà đứng tên con trai. Thực ra những gì cha nói cũng có lý. Lai Đệ đã thay đổi rồi. Cảm giác như cô ấy có thể phát điên bất cứ lúc nào. Tôi thật sự sợ một ngày nào đó cậu sẽ bị cô ấy chặt đầu trong lúc ngủ. Phụ nữ như vậy giữ lại cũng vô ích. Lại còn không sinh được con trai. Cậu giữ cô ta để làm gì? Cậu đẹp trai như vậy, quá dễ để tìm phụ nữ. Cậu hãy nghe lời cha đi. Đàm lão đại trong lòng căm hận Lâm Lai Đệ, tiết lộ chuyện giữa anh ta và vợ của em trai thứ ba. Hiện tại đương nhiên mong muốn người phụ nữ này không có kết cục tốt. Trẻ con không thể không có mẹ. Nói xong, ông ta bỏ đi. Phía sau vang lên tiếng đe dọa của Đàm Hữu Quý. Nếu cậu không nghe lời ta sẽ coi như cậu đã chết. Không có đứa con như cậu. Đàm Trúc Mặc sắc mặt càng thêm khó coi, câm miệng, đầu cũng không quay lại. Anh về nhà vẫn nấu cơm như thường lệ, vẫn lạnh lùng với Lâm Lai Đệ, không ai nói chuyện với ai. Gần đây Đàm Trúc Mặc tâm trạng không tốt, suy nghĩ mãi cũng không hiểu, cuộc sống vốn rất hạnh phúc sao lại thành ra như thế này. 2 ngày sau, Đàm lão đại không chịu nổi nữa. Sau khi làm việc ở đội sản xuất xong, kéo Đàm Trúc Mặc sang một bên để bàn bạc. Lão à, anh giúp tôi đi. Chuyện này rốt cuộc là do vợ cậu gây ra. Cậu không thể đứng nhìn gia đình tôi tan nát được. Tôi làm sao giúp cậu giữ được gia đình? Con của tôi cũng cần một gia đình mà. Những chuyện khác có thể nhường thì cậu đều đã nhường rồi. Nhưng chuyện căn nhà này thật sự không dễ nhường. Đàm lão đại nhận ra, Đàm Trúc Mặc không muốn ly hôn. Có lẽ càng ép anh ta thì càng phản tác dụng. Tôi sẽ giúp cậu khuyên cô ấy, không để cậu ly hôn với Lai Đệ. Chúng ta đổi nhà ở. Cậu thấy được không? Đại ca, chuyện này không được. Những chuyện khác thì dễ nói, nhưng chuyện nhà này khó giải quyết. Dù tôi đồng ý, Lai Đệ chắc chắn sẽ không đồng ý đâu. Cậu đừng quên, căn nhà này là Lai Đệ xin từ đội sản xuất, từ chuồng heo bỏ hoang cải tạo mà thành. Trong hồ sơ ghi rõ tên cô ấy. Hiện tại sao cậu không quản nổi một người phụ nữ vậy? Chính cậu gây ra chuyện này. Hãy tự kiểm điểm bản thân mình đi. Đàm Trúc Mặc nói xong liền quay người rời đi. Đàm lão đại khinh bỉ hừ lạnh một tiếng. Tôi làm thì phải để anh ta nói chứ. Đàm Trúc Mặc không nói thì chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Đàm Trúc Mặc không thèm để ý đến ông ta, bước đi nhanh hơn. Đàm lão đại trong lòng cảm thấy không thoải mái. Ông ta không còn cách nào sống chung với Đàm lão tam dưới một mái nhà nữa. 2 ngày nay, ánh mắt Đàm lão tam nhìn ông ta như muốn ăn tươi nuốt sống vậy. Chỉ cần nghĩ đến thôi lưng ông ta đã lạnh toát. Lúc này, đại đội trưởng Hoàng Vĩ súng ruột vừa hay đi ngang qua và định tìm Đàm lão đại. Chị Chu, chuyện nhà chị khi nào mới giải quyết xong? Đại đội trưởng, hiện tại nhiệm vụ của đội sản xuất rất nặng. Nhà các người gần nửa tháng nay không đi làm.
Như vậy không được đâu, đến lúc phát lương thực, nhà các người sẽ nhận được ít lắm. Đừng kêu ca nhé. Ý ngoài lời là bảo ông ta nhanh chóng giải quyết chuyện nhà. Thời buổi này làm gì có chuyện ly hôn, bị đội sừng thì chịu. Quan trọng nhất là làm ruộng. Đại đội trưởng yên tâm. Nhà chúng tôi sẽ nhanh chóng lên công. Trong lòng ông ta cũng sốt ruột. Nhà còn 3 đứa con trai phải nuôi. Không làm việc thì cả nhà sẽ phải uống gió Tây Bắc. Đám lão đại vừa về đến nhà, liền thấy nhà mẹ vợ cả gia đình đưa vợ ông ta, Triệu Tuyết, trở về. Đang đứng trước cửa nhà ông ta mắng chửi ông người nhà họ Đàm các người ra đây thở cái nào. Chuyện này rốt cuộc phải xử lý thế nào? Đừng có im lặng làm rùa đen rùa vàng. Đừng có im lặng làm rùa đen rùa vàng. Mau đi gọi chú hai của cậu đến đây. Đàm Hữu Quý một mình trong lòng hoảng loạn. Không thể xử lý nổi chuyện này. Đứa con trai thứ hai này bình thường không tranh giành gì, câm miệng không nói lời nào, nhưng thông minh và biết cách xử lý mọi việc. Chú hai, chú mau đến nhà cháu. Nhà ngoại cháu dẫn người đến gây rối rồi. Ông nội bảo chú đến xử lý. Đàm Trúc Mặc vừa từ ruộng về, nghe nói nhà chị dâu cả đã đến người. Cô ấy lập tức đứng dậy định chạy qua. May mắn, đi khóa cửa lớn lại. Đột nhiên, trong phòng truyền ra giọng lệnh cứng nhắc của Lâm Lai Đệ. Đàm Trúc Mặc biết rõ, Lâm Lai Đệ có ý là không cho anh ta nhúng tay vào chuyện này. Nhưng đây là chuyện của nhà họ Đàm, anh ta không ra mặt thì không ổn. Tôi đi xem thử. Lát nữa về nấu cơm. May mắn, khóa cửa lại, nghe thấy chưa? Giọng nói của Lâm Lai Đệ không thể chối từ, nhưng Đàm Trúc Mặc vẫn ra ngoài. Dạo này bận rộn, khóa cửa thì khóa cửa. Dù sao anh ta cũng có thể trèo tường vào. Đàm Trúc Mặc vừa đến nơi, Đàm Hữu Quý như có chỗ dựa vững chắc. Những lời nói không nhận được con này trước đó đã sớm quên sạch sành xanh. Chú cuối tuần cậu đã đến rồi, cậu xem thử chuyện này nên xử lý thế nào. Thần tiên vào trong nhà uống trà trước đã. Việc đã xảy ra thì nhất định sẽ có cách giải quyết. Gia đình họ Triệu có ấn tượng tốt về Đàm Trúc Mặc. Đặc biệt là có lần, nhà mẹ vợ Triệu Tuyết bị trộm viếng thăm. Trong nhà không còn một chút đồ ăn nào. Là Đàm Trúc Mặc cõng nửa bao bột thô, đi bộ 1 giờ đồng hồ đường núi, đưa lương thực đến nhà họ. Nhìn vào mặt mũi của anh ta, gia đình họ Triệu bước vào trong nhà, không còn la hét om sòm mở cửa nữa. Chú Mặc, nếu không phải vì nể mặt cậu, tôi sẽ không dễ nói chuyện như vậy đâu. Cậu xem thử đây là làm chuyện gì đây? Đừng nói người lớn. Sau này mấy đứa trẻ cũng không ngẩng đầu lên được. Làm ra loại chuyện mất mặt này, tôi cũng cảm thấy xấu hổ theo. Thần à, các người giận chúng tôi đều hiểu. Chuyện này đúng là lỗi của anh trai tôi. Anh trai, mau xin lỗi đi chứ. Mẹ, chuyện này con làm sai rồi. Gia đình họ Triệu ai nấy đều mặt lạnh như tiền, không ai cho anh ta sắc mặt tốt. Thím à, thím xem thử như vậy có được không? Dù sao cuộc sống sau này vẫn phải tiếp tục, dù sao vẫn còn có con cái mà. Căn nhà này từ gian chính chia thành 2 phần, xây thiên tường là thành 2 hộ rồi. Sau này đóng cửa lại, mỗi người tự lo cuộc sống riêng. Đàm Hữu Quý là người đầu tiên không đồng ý. Căn nhà này vốn đã không lớn. Ban đầu ông định để lại cho đứa con thứ 3, rồi ông sẽ sống cùng với đứa thứ 3. Bây giờ chia làm 2 phần, trông như cái gì vậy? Triệu Tuyết cảm thấy ổn. Nhà mẹ đẻ không có chỗ dung thân cho cô ấy. Thời buổi này phụ nữ không ly hôn được. Dù chịu oan ức lớn đến đâu, cũng chỉ có thể nuốt vào bụng. Sống riêng cũng được. Ba mẹ vẫn phải giúp chúng tôi trông con. Việc trông con thì ba mẹ tự quyết định. Chuyện này tôi không thể làm chủ. Không được, căn nhà này không thể chia làm 2. Trông như cái gì vậy? Thân gia, ông đưa ra cách giải quyết đi. Anh cả chuyển đến ở nhà anh hai chuyển qua đây. Như vậy là tốt nhất. Đợi 2 năm nữa, rồi đuổi gia đình Đàm Trúc Mặc ra ngoài, xây nhà khác. Như vậy 3 đứa con trai đều có nhà riêng để ở. Triệu Tuyết giật mình. Ai mà không muốn chiếm cái lợi này chứ? Một gia đình có thể sống độc lập. Đây quả thực là giấc mơ của cô ấy. Cũng được. Dù sao sau này cũng sẽ tách ra khỏi nhà thằng ba thôi. Đàm Trúc Mặc sắc mặt khó coi. Anh đã nói rõ là không đổi nhà. Tại sao vẫn cứ ép anh? Gia đình họ Triệu cũng im lặng. Dù sao có lợi thì cứ nhận. Phụ nữ vì tự bảo vệ tiết lộ những chuyện xấu trong nhà chồng, nguyên tưởng có thể đổi lấy chút thời gian bình yên. Không ngờ cha chồng lại muốn cướp căn nhà của cô. Căn nhà này tôi đã nói rồi, không thể đổi. Lai Đệ sẽ không đồng ý đâu. Chuyện này em đừng lo. Tôi và Lai Đệ quan hệ tốt. Tôi sẽ khuyên cô ấy, chắc chắn sẽ đồng ý. Các người cứ nói chuyện đi, tôi đi xem thử Lai Đệ trước. Đàm Trúc Mặc định gọi anh ta lại. Đúng lúc này mẹ vợ lại chơi bài tình cảm với anh ta. Chú Mặc, chú là người có học thức. Chỉ có chú là người hiểu lý lẽ và trưởng thành nhất. Gia đình hòa thuận thì vạn sự hưng thịnh mà. Triệu Tuyết vui vẻ đến nhà Lâm Lai Đệ. Vừa vào cửa đã thấy Lâm Lai Đệ đang dỗ con. Lai Đệ, hôm nay cô không đi làm à? Có phải cơ thể không khỏe không? Không, chẳng phải đang ở cữ sao? Chưa hết tháng cữ thì không đi làm đội sản xuất. Trong lòng Triệu Tuyết lập tức cảm thấy không thoải mái. Lâm Lai Đệ hóa ra nửa tháng nay cũng không xuống ruộng làm việc. Chuyện thú vị thế này, nhà chắc chắn không đủ lương thực để ăn rồi.
Trước kia lương thực nhà họ không đủ ăn, đều đến chỗ Lâm Lai Đệ mà lấy. Bây giờ cô ấy không xuống ruộng làm việc, đến lúc chia lương thực không có phần, thì làm sao cô ấy còn có thể lấy lương thực? Đúng vậy, sinh con xong nên nghỉ ngơi một chút. Nghỉ ngơi xong rồi sẽ đi làm đội sản xuất. Tôi còn phải nghỉ thêm nửa tháng nữa. Phụ nữ phải dưỡng sức khỏe cho tốt. Không có gì quan trọng hơn một cơ thể khỏe mạnh. Lâm Lai Đệ nói câu này là cố ý để Triệu Tuyết nghe. Triệu Tuyết lại cảm thấy không thể tin nổi. Đẻ con gái mà còn kiêu căng hơn cả đẻ con trai. Cô ta dám nghỉ hẳn 1 tháng. Nếu là bình thường, tôi đã sớm mắng Lâm Lai Đệ một trận rồi. Nhưng hiện tại điều quan trọng nhất việc cần làm là đổi nhà. Vẫn là vì em tốt số. Chú Mặc thương em. Sinh con gái mà cũng không để em xuống ruộng làm việc. Không giống như tôi khổ sở. Gả cho người đàn ông như anh cả của chú. Em bảo tôi phải sống thế nào đây? Thì chỉ có thể nhờ em giúp thôi. Cha bảo hai gia đình chúng ta đổi nhà ở. Em nhìn vào 3 đứa trẻ. Mới chịu đựng sống với anh cả. Lâm Lai Đệ giật mình. Cái gì cơ? Thực sự muốn đổi nhà với cô ấy sao? Lai Đệ, tình cảm giữa chúng ta tốt như vậy. Tiểu Đông, Tiểu Tây, Tiểu Nam đều như con ruột của cô. Bình thường cô yêu thương bọn trẻ như vậy. Lần này chắc chắn sẽ giúp gia đình chúng tôi chứ. Đúng không, chị dâu? Chị có nhìn chúng cuối tuần rồi không? Lai Đệ, làm sao có thể như vậy được? Không thể đùa kiểu này đâu. Rõ ràng là chị đùa trước mà. Nhà tôi tốt đẹp thế này. Tại sao phải đổi với chị? Nếu chị nói chị thích chồng tôi nhường cho chị cũng chẳng sao. Nhưng căn nhà thì không được. Lời của Lâm Lai Đệ vừa tức giận vừa nhẹ nhàng. Được những người vừa đến như Đàm Trúc Mặc nghe rõ mồn một. Ngực anh ta lập tức như bị đá đè. Trong lòng cô ta, anh ta thậm chí còn không bằng một căn nhà cũ nát. Lâm Lai Đệ, cô bị bệnh à? Hay là ăn phải thuốc súng rồi? Nói lời hỗn láo gì vậy? Tôi là chị dâu của cô. Chị dâu lớn như mẹ. Cô nói chuyện kiểu gì vậy? Phía đông phòng ngủ truyền đến tiếng Triệu Tuyết gào thét. Tâm trạng vui vẻ của mẹ bị tiếng hét của Triệu Tuyết làm tan biến. Một đám người vội vàng chạy vào phòng phía đông. Cô muốn chiếm nhà của tôi. Còn muốn tôi tôn trọng cô. Có thể sao thằng hai? Anh xem vợ anh nói chuyện kiểu gì kìa. Loại người gì vậy? Gọi là chiếm nhà của cô. Là hai gia đình đổi chỗ ở. Tôi chưa bao giờ là người chiếm tiện nghi của người khác. Cô không đồng ý thì thôi. Không phải thằng hai. Chúng ta không phải đã bàn xong rồi sao? Anh là đàn ông trong nhà này. Lời anh nói mới tính. Chỉ cần anh đồng ý, nhà này đều có thể đổi. Anh đồng ý đổi nhà. Đàm Trúc Mặc chưa từng đồng ý. Nhưng lúc này, anh ta không biết trong lòng khó chịu cái gì. Cố ý không lên tiếng. Tôi không đồng ý đổi nhà. Đây là nhà của tôi. Anh ta, Đàm Trúc Mặc, không có quyền nói chuyện. Tôi thấy cô là ngừa ra rồi. Đây là nhà của con trai tôi, thằng hai. Không có phần cô nói chuyện. Cho cô mặt mũi đấy. Lâm Lai Đệ không nói nhiều. Trực tiếp rút dao thái dao đã chuẩn bị sẵn. Là tôi cho các người mặt mũi đó. Toàn bộ bọn họ định leo lên đầu tôi ngồi rồi. Đám lão đại xông lên định đánh Lâm Lai Đệ. Đàm Trúc Mặc nhanh chóng ngăn anh ta lại. Anh làm gì vậy? Phụ nữ như vậy mà không đánh thì sẽ leo lên đầu chúng ta đấy. Sao em lại nhu nhược như vậy? Sợ cô ta làm gì? Chú Tiền không nên nóng nảy như vậy. Lai Đệ à, cháu là đứa trẻ ngoan. Nhà Triệu Tuyết thường xuyên khen cháu trước mặt tôi. Cháu xem, chuyện này xảy ra quá đột ngột mà. Quyết định này tốt cho mọi người. Vì hòa thuận gia đình. Hiện tại chỉ có thể làm như vậy. Tôi tin rằng cô chắc chắn hiểu được đạo lý này. Tôi gọi cô là thím nhé. Tôi có thể hiểu được tâm trạng của cô. Lòng cha mẹ trên đời đều vì con cái mà tốt cả. Cô nói có đúng không? Mẹ Triệu nghe giọng Lâm Lai Đệ nhẹ nhàng. Nghĩ rằng việc đổi nhà có hy vọng. Bà cười hiền từ hơn. Người làm cha mẹ đều như vậy. Cho nên, thím à, xảy ra chuyện như thế này. Thím còn nỡ để con gái chịu khổ sao? Tôi nói một câu công bằng, không thiên vị. Anh cả và em dâu đã làm ra những chuyện đó. Hơn nữa không chỉ 1-2 lần. Chuyện này kéo dài mấy năm rồi, giống như thời chưa cải cách mở cửa. Như thời cổ đại, chế độ đa thê thì có gì khác biệt. Tâm tư đàn ông không còn ở trong nhà nữa. Sau này chị dâu sẽ có ngày tháng tốt đẹp sao? Cha mẹ nếu thật sự thương con gái, thì nên không ăn bánh bao, đấu tranh để đưa con gái về nhà. Chứ không phải đẩy con gái vào hố lửa. Thông minh thế, Ede, cô nói linh tinh gì tôi đánh vậy? Chết cô, đồ tiện nhân. Cô thử nói bậy thêm lần nữa xem. Trên mặt Đàm lão đại không giữ được, giận dữ muốn lao tới đánh Lâm Lai Đệ. Nhưng Đàm Trúc Mặc đứng trước mặt ngăn cản. Ông ta không thể bước gần Lâm Lai Đệ nửa bước. Mặt mẹ Triệu thoáng chốc khó coi. Quả thực đã đánh giá thấp Lâm Lai Đệ này. Vào một nhà, ra một nhà đâu có dễ dàng. Vợ chồng nào mà chẳng có mâu thuẫn. Giải quyết là được.
Có câu tục ngữ nói rất hay, giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Nói câu khó nghe, đó là chó không sửa được thói ăn phân. Chuyện họ gây ra để tôi đi dọn dẹp hậu quả. Tôi không có lòng tốt như vậy đâu. Căn nhà này là của tôi ghét bỏ họ bẩn thỉu. Làm sao có thể đổi được? Mặt mẹ Triệu hoàn toàn không giữ được. Căng thẳng quăng cái đống lộn xộn này cho Đàm Hữu Quý. Thân ra, ông xem xử lý thế nào đây? Nhà thằng hai và nhà thằng cả chắc chắn phải đổi. Lời anh ta nói không tính. Mau về chuyển đồ qua đây. Mềm không được thì dùng cứng. Ông không tin một người phụ nữ yếu đuối như Lâm Lai Đệ có thể làm gì họ chứ? Muốn làm gì? Một tiếng gầm vang khiến mọi người im bặt. Là giọng của Đàm Chu Mạt. Đàm Hữu Quý vô cùng không vui nhìn sang anh ta. Căn nhà này không đổi. Căn nhà là của Lai Đệ. Tên đăng ký trên đội sản xuất cũng là tên của cô ấy. Dù tôi không sống với cô ấy nữa, cuối cùng căn nhà này cũng phải thuộc về cô ấy.